Có những người ta nhìn bề ngoài ngỡ họ phải chịu nhiều thua thiệt, nhưng thực chất bên trong lại ẩn chứa sức mạnh thâm sâu khó dò. Người như vậy, mưu đại sự ắt thành. Mến chào quý khán thính giả. Có 3 kiểu người tưởng ngốc nhưng thật ra họ thông minh không tưởng, đó chính là đỉnh cao của trí tuệ. 1. Người giả ngốc. Trên đời này, núi cao còn có núi cao hơn, người giỏi ắt có người giỏi hơn, đó là quy luật bất biến. Thế nên, đừng quá kiêu ngạo, quá tự tin, mà bạn phải biết lắng nghe và khiêm tốn. Thông minh không phải là sai, lại càng không phải là có tội. Điều then chốt là chúng ta biết sử dụng trí thông minh của bản thân đúng lúc, đúng chỗ. Ví như trong công việc khi tiếp xúc với cấp trên cần thể hiện sự thông minh có chừng mực để vừa thể hiện được bản thân nhưng không vượt cấp. Đối với đồng nghiệp giả ngốc một chút để có thể học hỏi thêm và tránh bị nghi kỵ, ganh ghét. Biết giả hồ đồ cũng là biểu hiện của người thông tuệ. Bậc đại trí tuệ giả ngốc nhưng lại sống một đời an yên, tự tại. Cổ nhân dạy, tri thức khiến con người khiêm tốn, ngu si khiến con người kiêu ngạo. Làm người, ngốc nghếch một chút thì có thể thản nhiên đối đãi sự tình. Có câu rằng, kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Khờ khạo một chút cũng không phải thể hiện rằng chỉ số thông minh thấp hoặc là người chậm hiểu, mà là đối với nhân sinh có một phần thấu hiểu, một phần thản nhiên. Thực tế cũng chỉ ra rằng, không ai muốn làm bạn với những người luôn tự cho mình là thông minh. Bởi lẽ, thông minh cũng phân lớn nhỏ, hồ đồ cũng có thật giả. Người thực sự hồ đồ càng nói càng sai, càng làm càng lỗi, càng sống càng khổ. Giả hồ đồ biết sai không nói, biết đúng không bày tỏ, càng sống càng thuận. Người quân tử biết ẩn mình, kẻ tiểu nhân thích khoa trương. Người quân tử biết nhìn ra trông rộng, còn kẻ tiểu nhân lại hay khoe khoan, tự cho mình tài giỏi, chỉ như ếch ngồi đáy giếng chẳng biết trời cao đất rộng, thì sớm hay muộn cũng sẽ rước họa vào thân. 2. Người biết nhẫn nhịn, chịu được cực khổ. Nỗi khổ của sự vất vả chỉ là tạm thời. Ngày nay rất nhiều người không thể chịu khổ, hễ gặp phải một chút trắc trở, một chút khó khăn là đã vội buông tay. Thực ra, hiện tại chịu khổ chính là đang tích đức để hưởng phúc về sau. Tăng Quốc Phiên từng nói, 100 tật xấu đều sinh ra từ chứng lười biếng. Lười sẽ lơi lỏng thì trị người không nghiêm, làm việc cũng chẳng được nhanh nhẹn. Khổng Tử cũng từng nói, người không biết lo xa, ắt có nỗi lo gần. Nghĩa là người thông tuệ phải nhìn xa trông rộng, không thể chỉ tham thú an nhàn nhất thời, để sự biếng nhác trong nội tâm khống chế cuộc sống, lâu dần nó trở thành thói quen và đưa cuộc sống của bạn vào ngõ hẹp. Một đời người phải trải qua nhiều giai đoạn, ở mỗi giai đoạn có những nỗi khổ nhất định mà bạn phải trải qua. Nếu khi còn trẻ mà tham thú an nhàn, lười nhác không muốn nỗ lực lao động, thiếu đi sự nuôi dưỡng tinh thần, thiếu ý chí kiên nhẫn, thiếu đi những kỹ năng ứng phó với cuộc sống thì về sau sẽ phải chịu cảnh cô độc và nghèo khó, đó là điều không thể tránh khỏi. Ví như bạn có một kho thóc, bạn chỉ biết lo ăn hưởng, lười lao động, không tạo thêm của cải, vật chất, lâu dần kho thóc cạn kiện thì ngày chịu đói cận kề không xa. Chính thói quen lười lao động, không nỗ lực, về sau bạn phải chịu khổ là lẽ tất nhiên. Nỗ lực chịu khổ sẽ giúp bạn tích lũy được những kỹ năng cần thiết, sự khoáng đạt trong tư duy, sự trưởng thành trong tâm hồn và trí tuệ. Những điều này có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong cuộc sống. Người đi xa nhất chính là người có sức bền kiên cường nhất và cũng chính là người dám va đập, chịu được khổ luyện, vất vả, sẵn sàng nhẫn nhịn chờ thời. 3. Người biết khiêm tốn, không khoe khan. Cổ nhân dạy, nếu khoe khoang về cái gì, bạn sẽ thất bại về cái đấy. Trong cuộc sống, những sự việc khách quan là quá phức tạp, hơn nữa lại biến hóa quá nhanh mà chúng ta không thể lường trước được. Càng giàu sang càng phải kiếm tốn, càng khiêm tốn càng phải biết ẩn mình. Vốn dĩ, cuộc sống càng giản đơn thì càng thanh thản. Càng khoe mẽ càng dễ tự ươm mầm tai ương, thu hút tiểu nhân, dễ rước về họa vô đơn chí. Tỷ phú giàu nhất Hồng Kông Lý Gia Thành từng khuyên, khi bạn còn nghèo đừng chỉ ru rú ở nhà, hãy đi ra bên ngoài để gặp gỡ, tìm hiểu cơ hội cho mình. Khi giàu có rồi thì hãy làm ngược lại. Nên nhớ, hoa có thơm, ong bướm ắt tự tìm đến. Người thực sự có tài, không cần khoe mẽ, tự sẽ có người biết và trân trọng, sẽ không thiếu cơ hội để vươn lên. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại.